chào mọi người, hôm nay mình sẽ hướng dẫn mọi người cách làm súp măng cua rất là ngon và đơn giản mà mình có thể nấu cho gia đình và bạn bè ăn. Và cách làm thì nhanh hơn nhiều so với những món nước khác giống như là phở hay bún. Và nếu thích thì mời bạn vào bếp cùng mình để làm ra món súp măng cua này nha. Đầu tiên thì mình sẽ cho vào đây là 1,5 lít nước và mình sẽ đợi cho nước nóng lên. Mình sẽ cho vào đây là nửa củ hành tây và 200g ức gà. Hôm nay mình xài ức gà tại vì tí xíu nữa khi mà gà chín thì mình sẽ dùng cái gà này để mình xé sợi ra. Và mình sẽ cho vào đây là 1 muỗng cà phê muối và nửa muỗng cà phê đường. Sau đó mình sẽ đun sôi khoảng 15 cho tới 20 phút cho tới khi mà mình cắm cái đũa vào và mình thấy gà nó không còn tiết ra màu đỏ nữa thì có nghĩa là nó được chín rồi. Bây giờ mình sẽ vớt gà ra và mình sẽ chắc lấy cái nước mà mình luộc gà này để dùng nấu súp. Mình sẽ cho hết những cái nước luộc gà mà mình đã chắc ra được và mình sẽ cho thêm vào là 2 lon nước cốt gà. Còn nếu như mà bạn có được cái nước hầm xương gà thì cũng tốt, thì càng tốt hơn. Tổng cộng cho cái nước này là 2 lít nước gà. Và mình sẽ cho vào đây là 1 muỗng cà phê muối, 1 muỗng canh đường, 1 muỗng canh bột nêm và khoảng nửa cốc cái củ cải trắng mà mình đã được cắt lát cho nước nó ra được ngọt. Và trong lúc mà nước đang nấu thì mình sẽ luộc trứng cút. Nếu như bạn có được cái trứng cút lon thì xài cái đó, còn không thì trứng cút tươi mình sẽ luộc với nửa muỗng cà phê muối và 1 muỗng canh giấm trong vòng 10 phút cho chín. Và bây giờ đây là tất cả những nguyên liệu để mình dùng nấu súp. Ở đây mình có là cái ức gà đã được luộc chín, trứng cút và 1 hấp cái thịt cua, hoặc nếu như mình không có cua thì mình có thể xài tôm. Và bên này thì mình có nửa pound hay là 1 lon măng tây, bắp, cà rốt, ngò rí, và ở đây là mình có 6 cái nấm đông cô khô mình ngâm nước cho nó nở ra, và 2 lòng trắng trứng và 3/4 cup bột năng. Nếu như không có bột năng thì mình có thể xài bột khoai tây hoặc là bột bắp. Và bây giờ đầu tiên thì mình sẽ cắt nhỏ cái cà rốt này ra. Mình sẽ cắt rất là nhỏ, nhỏ hơn so với hạt lựu một tí xíu, thì khi mà nấu súp thì nó sẽ ngon hơn. Giống như thế này là đạt rồi ha. Và măng tây thì mình có thể xài măng tây tươi hoặc là măng tây ở trong lon. Nếu như mà măng tây ở trong lon thì mình sẽ cắt nhỏ ra giống như thế này. Và nấm đông cô sau khi mà nó đã nở ra mình sẽ rửa sạch và cắt lát mỏng giống như thế này. Và cái phần ức gà sau khi mà đã luộc xong thì bây giờ mình sẽ mang bao tay vào và mình sẽ xé ra nó thành sợi rất là mỏng giống như thế này. Thì khi mà bỏ vô súp thì nó sẽ rất là ngon, càng mỏng thì càng ngon ha. Đây là cái công đoạn duy nhất mà mất thời gian. Và bên này cái nước súp của mình hầm hồi nãy giờ cũng được 20 phút rồi. Bây giờ mình sẽ vớt hết những cái củ cải trắng này ra. Hôm nay mình xài cái nước súp gà ở trong lon người ta nấu sẵn nên nó đã khá là mặn rồi, nên những cái nguyên liệu mình nêm rất là nhạt. Bây giờ nước bắt đầu sôi lại thì mình sẽ cho hết phần nấm, phần cà rốt và phần bắp ở trong lon vào. Nếu như mình không có bắp lon thì mình có thể xài bắp tươi thì nấu nó càng ngọt hơn. Bây giờ mình sẽ nấu trong vòng 5 cho tới 7 phút cho cái hỗn hợp này nó được sôi lại. Và mình sẽ bắt đầu cho những cái thịt gà đã xé sợi ra giống như thế này, và thịt cua và trứng cút. Nấu súp măng cua này rất là nhanh.
khi mà mình có đầy đủ nguyên liệu đã được sẵn sàng thì nấu rất là nhanh, công đoạn nấu rất là nhanh. Và bên này là mình có 3/4 cup bột năng, mình sẽ pha với 1 cup nước. Và sau đó mình sẽ đánh 2 cái lòng trắng trứng này lên, để tí nữa mình sẽ cho vào nồi súp. Mình dùng đũa đánh như thế này. Và bây giờ súp của mình nó đã sôi lại rồi, mình sẽ vớt bọt ở trên và bỏ những cái bọt này ra. Và bây giờ công đoạn tiếp theo mình sẽ đổ bột năng vào. Đây là công đoạn rất là quan trọng cho cái nồi súp của mình. Mình sẽ hạ lửa xuống trung bình và mình sẽ dùng một tay để đổ và một tay mình cái cầm đũa. Và mình nhớ rất là quan trọng là khi mà mình cho bột năng vào thì mình sẽ quậy một chiều, nhớ là một chiều thôi nha. Đây là một trong những cái bí quyết để làm cho cái nồi súp của mình nó không có bị vữa ra hay là nó bị ra nước đó. Thì mình sẽ chú ý là mình chỉ quậy một chiều thôi, và mình không đổ hết cùng một lúc mà mình sẽ đổ từng tí một. Và mình sẽ dùng đũa quậy một chiều cho tới khi mà nó đạt được cái độ sánh mà mình mong muốn. Nhiều người thì thích ăn rất là đặc, nhiều người thì thích chỉ là vừa đặc là đủ, nên mình chú ý và kiểm tra cái độ sánh của nó. Đối với mình thì mình xài còn dư một tí xíu cho cái 3/4 cup bột năng mà mình pha ra. Và nhớ là luôn luôn quậy một chiều kể từ lúc mà mình cho bột vào. Và đối với mình như vậy là đã đạt rồi. Bây giờ mình sẽ cho trứng. Bây giờ trứng cũng vậy, khi mà mình cho vào mình cũng sẽ quậy một chiều và mình sẽ đợi cho khoảng 3 tới 5 giây, sau đó mình mới bắt đầu trở. Thì trứng nó sẽ tạo ra những cái vằn dài dài giống như thế này thì nhìn nó có vẻ hấp dẫn hơn. Mình chỉ xài lòng trắng trứng thôi nha, không có xài lòng đỏ đó. Và cũng nhớ là chỉ quậy một chiều và mình sẽ để cho nó khoảng 3-4 giây rồi mình quậy lên thì nó sẽ tạo ra được cái vần trắng giống như thế này, nhìn rất là hấp dẫn luôn. Và cuối cùng mình sẽ cho vào đây là một muỗng cà phê dầu mè. Và mình sẽ nếm lại coi thử là có đạt khẩu vị cho cái gia đình của mình chưa. Đối với mình thì như vậy là được rồi. Mình sẽ không thêm bất cứ gì hết, đủ ngọt và đủ mặn. Mình không cần phải nấu mặn lắm cho cái món súp này. Và cuối cùng mình sẽ cho vào đây là ngò rí mình đã được cắt nhỏ. Và khi ăn mình múc ra chén thì mình sẽ cho thêm tiêu hoặc là thêm dầu mè hay là thêm tương ớt nữa. Mình rất là khoái cái món súp măng cua này, nhìn rất là hấp dẫn phải không nào? Bây giờ mình sẽ múc ra chén cho mọi người xem nha. Nếu như mà mọi người còn nhớ, ở Việt Nam thì mình rất là hay ăn cái súp măng cua, những cái cô bán và buổi chiều khi đi học về, và mình sẽ thường hay là cho lên nhiều tương ớt trong đó và thêm chút dầu mè và tiêu nữa, ăn rất là ngon luôn đó. Bây giờ mình sẽ rắc tiêu lên và ngò rí, và ai thích ăn tương ớt thì có thể bỏ lên trên hoặc là thêm dầu mè nữa. Vậy là cái món súp măng cua của mình đã xong rồi. Chúc mọi người thành công và đừng quên là đăng ký và subscribe cho channel của mình. Cảm ơn mọi người.